nói cho mọi nhân vật biết rằng kẻ vay xương máu phải trả nợ máu xương. Ai muốn hỏi giáo gươm sẽ được trả lời bằng gươm giáo. Đây là quyền tự chủ, là niềm khát khao lạc nghiệp Âu ca, là nghiệp cả của tiên dương mà nghìn xưa vừa rửa thẹn. Để trời Nam rực rỡ anh Minh Châu, để chứng minh hào kiệt giống tiên rồng, đời đời bất khuất. Chào mừng mọi người đến với Trăm Năm Sân Khấu, một podcast được làm ra nhằm hun đúc tình yêu của các khán giả, đặc biệt là khán giả trẻ dành cho các loại hình nghệ thuật của dân tộc. Và trong mùa 1, chúng tôi sẽ tập trung nói về loại hình nghệ thuật cải lương. Gần 60 năm trước, nghệ sĩ nhân dân Bạch Tuyết đã được ca tụng là cải lương chi bảo, nghĩa là viên ngọc quý của sân khấu cải lương. Từ đó đến nay, hào quang của bà chưa bao giờ suy giảm. Đúng như tinh thần luôn luôn đổi mới, luôn phát triển để tốt hơn của hai chữ cải lương, nghệ sĩ nhân dân Bạch Tuyết gọi con đường bà làm nghề là thích nghi. Vậy cải lương sẽ thích nghi như thế nào? Và trong tập podcast này, chúng tôi hân hạnh được chào đón, được trò chuyện với nghệ sĩ nhân dân tiến sĩ Bạch Tuyết. Chào cô. Kính chào quý vị khán giả. Và một vài phút cùng nói chuyện với nhau. Mong rằng mọi người chúng ta có một cái đời sống hạnh phúc và nội tâm của mỗi chúng ta ngày càng nhẹ hơn. Và xin biết ơn tất cả. Con muốn hỏi cô là gần cả cuộc đời cô gắn bó với sân khấu, thì bây giờ nếu như mà nhìn lại thì sân khấu đã dạy cho cô điều gì? Bài học lớn nhất mà sân khấu đã dạy cho cô là gì? Dạy tất cả. Mà trong đó bài học lớn nhất là dạy làm người. Bởi vì là bạn hình dung là nếu đếm ra đó thì tôi đóng cũng khoảng trên 500 vở. Thì bạn biết rằng các nhà văn và các tác giả đó rất giỏi, là bởi vì họ xây dựng mỗi một cái tính văn học cho mỗi nhân vật của họ là rất riêng. Và mình phải may mắn lắm đó thì mình mới có thể đạt được khoảng chừng phân nửa cái ý tưởng của các quý vị đó. Nhưng mà chỉ cần như vậy thôi là bạn là khán giả yêu bạn rồi. Và làm sao mà bạn có thể bạn nói những cái lời như vậy mà bạn có thể ngu được trời? Là tại vì cái loại này nè, nó cứ thâm nhập từ từ. Bạn hình dung không? Thí dụ như mình nói một câu gì chẳng hạn, thí dụ cái câu của cải lương, thí dụ nó rất bình thường. Trên cổ thụ kia còn có thiếu gì loại chùm gởi. Thì đừng có trách sao trong lòng quân tử đôi lúc có những ý nghĩ bần tiện của kẻ tiểu nhân. Một câu bình thường. Nhưng bạn có thể là một cái tiến sĩ. Bạn thấy không? Tại vì ở đó nó có đủ hết á. Nó có đời người, nó có lịch sử, nó có sự hành xử, rồi nó có cuộc sống, và nó có thời cuộc, nó có đủ hết. Hay quá cô. Giống như nếu như mà cô đóng truyện Kiều, tất nhiên là cô sẽ phải nghiên cứu rất là nhiều thơ của Nguyễn Du. Và thơ của Nguyễn Du nó là tinh hoa của ngôn ngữ Việt Nam. Cô đóng Kiều Nguyệt Nga thì một đại tác phẩm nữa lại đi qua người cô. Rồi Dương Vân Nga. Cô đóng Dương Vân Nga thì cô sẽ biết được cái ngôn ngữ đời cô Lụ. Đời cô Lụ thì lại là một cái nếp sống, một cái đời sống miền Tây, đúng không? Thì hồi đó con đi qua một cái tiệm sách, con rất là thích. Có một cái tiệm sách nó tên là To Book a Life. Mượn một cuộc đời. Thì con nghĩ là cô đã rất là may mắn khi mà cô được mượn những 500 cuộc đời. Độ hơn 500 cuộc đời. May mắn quá trời. Và bạn có hình dung không? Lòng tôi đó, từ nhỏ đến lớn, nó có thể là vì mình học với những người thầy vĩ đại. Cho nên mình bao giờ mình chỉ có 2 việc trong đời để mình thành người. Một là thương người. 2 là lòng biết ơn. Nếu bạn thực sự bạn có 2 cái đó thì cả đời bạn sẽ không bao giờ khổ. Và 2 cái đó thì mình rõ ràng là mình học được quá nhiều trong cải lương. Là tại vì trong cải lương không có dạy ai đó, nhưng mà ai xem rồi thì người ta cũng sẽ thuộc một vài câu nào đó, tự động thuộc. Mà nếu mà mình thâm nhập kinh tạng như thế thì lý do gì mà trí tuệ không rộng như biển? Nói theo cái câu của Phật giáo. Đúng cô. Thì khi mà mình đi tìm cái căn tính, cái gọi là cái cốt lõi của cải lương á, thời gian qua con cũng có đi tìm về đào sâu coi cái căn tính, cái cốt lõi của cải lương nó là gì. Thì cái quá trình đó mình cũng đồng thời
đào rất là sâu về cái căn tính của cái dân tộc Việt Nam, thì mình thấy á, nó có một cái sự đồng nhất ở đây, là chính là những cái cô vừa nói, đó chính là cái sự thương người và cái lòng biết ơn. Dạ đúng rồi. Lòng biết ơn và lòng trắc ẩn, đó có lẽ là hai cái đặc tính rất là cốt lõi của người Việt Nam, đúng không cô? Mà nó hình thành cho cái đặc tính của nhân loại. Bởi vì nếu bạn không có vậy thì dứt khoát là mình sẽ khổ thôi. Thì nó có những cái tình cờ số phận mà nói chung là đến khi sau này mà mình được học Phật, mình ngồi thiền này nọ rồi thì mình mới nhận ra tại sao nó như thế. Và bạn cứ hình dung tụi mình sống đây, tức là mình có một cái thân tướng nè, cha mẹ sinh ra là một cái tướng, nhưng mà nó có hai cái không sắc tướng đi theo mình từ đây cho tới ngày mình qua đời. Đó là cái tâm với cái ý. Khi bạn xuất hiện nghĩa là cái tâm xuất hiện, đúng không? Mà nếu cái tâm bạn không nhờ cái thân bạn mà làm những điều tốt do cái ý mình xui khiến á, thì người ta đâu có nói trời cái ông Bình mà một này cái tâm ông tốt lắm, nếu thôi ông thấy ông giúp người ta. Hoặc là nói rằng trời ơi cái ông này cái tâm nó ác lắm, nó gặp người ta vậy mà nó không chịu cứu. Thì nếu như người ta khen mình nhiều cái tâm tốt á, thì bây giờ cái khoa học chỉ cho mình biết rồi, khi mình làm chuyện thoải mái thì 14 tỷ tế bào thần kinh á, cái tế bào đó nó phát triển mà nó không bị lỗi, thì tự nhiên cái thần thái mình nó đẹp. Cho nên một cái sắc tướng này nếu không nhờ hai cái không sắc tướng thì mình không chuyển được cái nghiệp. Bạn thấy chưa? Từ bây giờ mấy nhà bác học lại nói nữa là cái cuối cùng của sắc tướng là sắc không. Và cái cuối cùng của sắc không là sắc tướng. Cho nên mình hồi mình chưa biết, mình chưa học thì mình phân biệt. Cái có sắc tướng thì mình thấy mình rờ đụng thì mình tin. Còn cái không có thì mình gọi là tâm linh. Và mình nói chắc nó đâu, nó chắc có định mệnh hay là chắc gì. Nhưng mà thiệt ra nếu mà bây giờ tính với toán học của cái thiên văn học thì về ban rõi với ban ngày, cái sắc tướng cũng thế và sắc không cũng thế. Bởi vì tất cả nó đều liên kết với nhau bởi một cái năng lượng và bởi từ trường. Và như vậy cái sự phép lạ là có thiệt. Dạ. Có đồng ý. Dạ, thật ra là rốt cuộc mình suy đến tận cùng là có thật là có phép lạ không? Thì nó là cái vòng tròn. Dạ. Mình hay nói về phép lạ và sự mầu nhiệm, đúng không? Nhưng mà thật ra con thấy sự mầu nhiệm nó hiện ra từng giây từng phút mình đang sống mà. Ngay cái giây phút này con ngồi cạnh cô, nó là một sự mầu nhiệm. Và nếu như mà cô nói là tâm sinh tướng á, thì rõ ràng là tâm cô phải rất là đẹp trong suốt cuộc đời cô, bởi con chưa bao giờ thấy cô xấu hết. Lần nào con gặp cô cũng thấy cô đẹp hết. Mai mốt phải đem theo cây kẹp. Mỗi lần nói chuyện với đồng bộ là phải kẹp cái lỗ mũi lại. Hôm nay cô Bạch Tuyết mang đến đây một cái bức ảnh. Đây là bức ảnh cô mang tới. Oh my god. Mời diễn trên một mình. Dạ. Cô hãy nói về cái vở này đi ạ. Diễn kịch một mình có nghĩa là nghĩa đen đúng không ạ? Dạ. Mà nghĩa trắng luôn. Mà không có nghĩa luôn. Nhá. Tức là một mình với tất cả. Thì mình phải thưa với bạn rằng cái đời làm nghệ sĩ của mình á, mình hết sức là may mắn. Tức là hầu như là nhận được tác phẩm của các vị mà vĩ đại. Thì cái này là hồi mình đi học tiến sĩ bên Anh về, bảo vệ cái năm 1995. Cái xong là mình giữa cái kỳ học đó là mỗi nghỉ đông nghỉ hè đó là cô về nước. Thì bỗng nhiên gặp đạo diễn Nguyễn Hồng Phúc. Bạn biết mà ha? Dạ con biết. Bạn này cái thời đó là một trong những người mà nổi và rất lành. Tức là bạn này bạn tính, nghe nói bạn tính bạn tu theo Công giáo đó, mà rồi không biết sao bạn dở dang. Thì bạn mới nói là có một cái vở kịch, em đi chị coi, nếu chị thích thì mấy chị em mình làm. Mà em phải nói trước với chị đó là cái vụ này thất bại như chơi nha. Tại nó không phải thuộc cái mà quen thuộc của em với của chị. Mà bạn biết khi mình nhận một cái vở đó, mình ít có khi nào coi tên tác giả lắm. Đọc trước là tại vì sợ rằng mình, cái đầu mình bias. Dạ, thí dụ mình biết rằng đó là giỏi, cái xong cái mình đọc, mình thấy rằng phải hay thôi. Đó. Thì khi mình đọc xong rồi đó, thì mình dở cái tên tác giả ra thấy là Lê Duy Hạnh. Mình nói trời quỷ ơi, trời ông nội này hàng gì ông biết thì ghê quá. Dạ. Mà nó rất hợp với mình. Tức là mình cảm thấy mình giống như là mình bắt được vàng, bắt được kim cương vậy đó. Là vì sao? Hồi nhỏ kể cho bạn nghe là muốn sửa cái thế giới này. Ngông cuồng lắm. Ngông cuồng, khùng. Thấy không? Cái tới trường gặp thì ở trong này đó là cái chuyện của một nghệ sĩ.
Tức là bà già rồi, người ta đem chôn bà với một cây giáo, với một cây ghi gươm, với lại mấy cái mặt nạ. Tức là mặt nạ trung thần, mặt nạ nịnh thần, mặt nạ vua và cái người nghệ sĩ. Tức là khi người ta đem chôn và người ta đốt lửa lên rồi đó, thì bà còn sống, bà đập cái hòm đó ra. Cái bà ngồi bà nghĩ buồn quá, sao không biết chưa chết mà sao người ta chôn mình chi vậy trời. Mà vậy thì còn sống sướng quá. Dòm lại ở trong cái hòm đó là thấy cây giáo, thấy gươm này kia, cắm cái giáo lên, gạt cái gươm ngang, dỡ một cái mặt nạ lên. Thì như mình biết là mình coi kịch trên thế giới đó, tức là mặt nạ vua, mặt nạ trung thần là ở đó quyền lực, thiện ác. Và chỉ có cái người nghệ sĩ mới có khả năng làm cho cái thế giới này nó đẹp hơn và thay đổi cái thế giới này từ một cái không ra gì thành ra một cái có gì. Nghệ thuật vị nhân sinh. Đó. Cái mình nói với Phúc nửa đêm, Phúc làm đi Phúc. Cái nói chị nào giờ đâu có đóng kịch. Trời, thì cái kịch hay là cá là gì, cái kia chẳng qua là thêm bồi cá thôi. Mà chị được mà không sao đâu. Nhưng mà mình có cái gì đâu mà mình sợ thất bại. Trời, chị còn có tên tuổi. Không có. Tất cả là hư vô Phúc nhé. Coi như chị chưa từng có bất cứ một cái gì và em phải làm việc với chị giống như là một người chưa biết gì về cái nghệ thuật. Bởi vì chị muốn thế. Chứ em đừng có nghĩ rằng chị là cái đa cái đề. Ai mà nghĩ vậy là chị chán lắm. Bởi vì chị sẽ cũ. Người ta không dám nói với mình nghĩa là mình sẽ không thay đổi được. Em hiểu không? Trời ơi, thôi vậy mình cứ làm đi nha chị. Rồi xong làm. Thì ở trong đó bạn hình dung không? Cái thằng trung thần á, không có trung thần là không có vua. Bởi vì trung thần mới bảo vệ ngai vàng. Nhưng mà trung thần này vua chỉ có trọng dụng khi nào đất nước có biết. Khi mà đất nước không còn biến loạn nữa thì trung thần đi gian chỗ khác chơi. Chỗ đó là chỗ của nịnh thần. Là bởi vì cái thằng nịnh thần này nó cung cấp cho vua đủ thứ cho 40 cái con quỷ đó đó. Và ông vua khi thời bình thì ông vua cảm thấy thằng này mới là bạn của tao nè. Còn cái thằng trung thần tối ngày nó cứ theo nó khuyên tao hoài, biểu vua phải này, biểu vua phải này kia. Ủa tao mệt quá, bây giờ tao phải kiếm một cái chỗ gì đó cho tao khỏe chứ. Cho nên là ông trung thần, tôi nể ông lắm nha, nhưng mà đi ăn chỗ khác chơi đi, giờ này không phải giờ của ông. Những cái đối thoại như thế. Và còn thằng nịnh thì nó nói trời nịnh ai thì còn nói gì chứ, nịnh vua mà sống nịnh. Nịnh vua là có nhà cửa, có vàng bạc hột xoàn đá quý, có hết. Mà mày nên nhớ rằng nếu mày là làm người mà mày không có mấy thứ đó, kể cả gia đình mày cũng khinh mày nữa chứ đừng nói chi người ngoài đời. Ủa mày như vậy sống nịnh vua, nịnh sướng muốn chết mà không nịnh. Còn tao nói cho mày biết, nịnh vua còn một cái sướng nữa là sao? Tức là tao được ngồi trên đầu trên cổ của những cái thằng khôn hơn tao á. Mày như vậy thì mới cần phải nịnh vua chứ, sao lại không nịnh? Mày nói tao ngu hả? Không, mày mới ngu. Vua chỉ thích ở với trung thần lúc đất nước biến loạn. Còn lúc đất nước bình yên rồi, mày biết thân mày, mày đi, mày khuyên một hồi vua giết mày đó. Nghĩa là những cái đối thoại như thế. Và khi mà trung thần bị vứt đi rồi thì cái thằng định thần nó nói liền, dỡ cái mặt nạ mà vua xuống. Ê, làm vua mà sao ngu vậy? Không có trung thần làm đết gì mà có vua. Khi mà phải không không còn trung thần thì cũng đét thành vô. Bây giờ thằng trung thần mất rồi, đi gian chỗ khác chơi. Tao đội mày mấy chục năm nay mệt quá rồi, bây giờ đi gian đi. Bây giờ hiện tại không còn ai đội tao đâu nữa. Thì cái trái đất nó bắt đầu nó sụp xuống và cái thằng định thần nó chết. Và rồi đó thì cái người nghệ sĩ già đó mới đi kiếm ông trung thần. Mình đi kiếm cái mặt nạ trung thần. Ông trung thần ơi, ông vua hồi tâm hồi phục rồi, ông về đi. Ông vì dân vì nước mà ông về. Chứ vua đối xử với ông tốt hay là không tốt không thành vấn đề. Ông trung thần cho dù ông đấu tranh vì đất nước mà ông bị giết thì người ta cũng lập đền thờ, người ta thờ ông. Thì tức là cái vở kịch muốn nói rằng cái thiện cho dù thất bại thì cái thiện vẫn lên ngôi, mà vẫn là cái chỗ dựa của những người thiện trong cái dòng sống nhân loại. Mà trong dòng sống nhân loại thì như tụi mình thấy bao giờ người thiện cũng nhiều hơn chứ, như chúng mình mới còn trên trái đất này. Đúng không?
Hay quá cô. Dạ, thì đại khái là như thế. Mà mình may, mà bạn thấy may không? Đi về nghỉ đông mà được hát cái vở này, hồi đó coi ra một cái chấn động liền. Bạch Tuyết diễn kịch một mình cho cả một cõi nhân sinh. Báo chí viết. Đó, mình nghĩ sao? Cái điều thành công này có nghĩa là ai cũng muốn cái điều này xảy ra trong đời mình, trên đất nước mình và trên thế giới. Bạn thấy không? Thì Ba Năm Châu nói nếu về nghệ thuật không vì nhân sinh thì tồn tại để làm gì? Thì cái bà già này nè, bà diễn viên già này, bà nói với ông Trung Thần, ông đi về đi. Cái sân khấu của chúng tôi cho dầu có cả ngàn nhân vật, nhưng chỉ cần thiếu một nhân vật trung thần là sân khấu không cần tồn tại. Bạn thấy chưa? Mà diễn vậy thì mới sướng, đúng không? Hơn 1 tiếng đồng hồ cô ở trên sân khấu một mình ngồi đọc thoại nói chuyện. 1 tiếng 10 phút. Con nói này cô đừng giận chứ không có khùng, không có diễn được như vậy đâu cô. Vâng. Cái đó chị Kim Cương nói rồi. Chị Kim Cương nói em, mấy tụi mình mà khán giả khen mình á là tại vì đứa nào cũng có khùng á. Mình mấy cái vụ đó mình mới làm được đó em. Cái nhân vật chính trong nhân vật duy nhất trong cái vở này có một cái băn khoăn là không biết rằng lỡ tôi chết rồi thì cái nơi mà tôi tới là chỗ nào, cái kiếp sau đó, cái cõi là còn chỗ là được hát không, mà bên đó nó có sân khấu hay không? Dạ. Đó có phải là tâm sự của cô không? Vâng. Mình có nói rồi với mình, nói với lại cái cậu quản lý nè, nếu có kiếp sau vẫn xin làm nghệ thuật. Bây giờ bạn cứ hình dung đi, tại vì người ta nói rằng kiếp cầm ca gì nó rồi sau cống hiến hết rồi tới chừng già rồi nọ, thì đó là một quan niệm mình không thấy sai. Nhưng cái quan niệm của mình là như thế này nè, bạn nghĩ coi cái nghề nào bạn lên sân khấu ánh sáng lên hết, bao nhiêu những cái người chiến sĩ vô danh đó không ai biết đó, lo âm thanh, lo ánh sáng, lo cảnh trí, lo. Và khi bạn ra sân khấu người ta lo rọi đèn, cái người âm thanh sợ rột rạc, nghĩa là cái sự hồi hộp của toàn bộ bao nhiêu con người đó để cho bạn tròn mấy tiếng đồng hồ ở ngoài sân khấu. Đó là một. Thứ hai, những người khán giả xem bạn có một cái gì đó nó thôi thúc người ta, giống như nãy bạn nói, người ta tặng hoa, có những người ta tặng cho cái nhà, có những người ta tặng cho cái xe. Ủa, người ta đi làm tiền chánh pháp mà, người ta biết cách xài mà người ta cư xử với cái nghề của mình như vậy, mình không biết ơn thì mình tồn tại như thế nào? Bạn hình dung không? Cho nên đối với mình đây là một cái nghề đẹp nhất, sang nhất, sạch sẽ nhất, ít nghiệp nhất. Và mình nếu như được như thế thì mình phải hành xử cho đúng. Má Bảy dạy con biết không, mỗi 1 phút trên sân khấu mà ánh sáng vô con đầy đủ, đờn này kia, và khi con diễn khán giả vỗ tay là có bao nhiêu người họ cúi xuống để cho con bước lên lưng của người ta. Cho nên phải hành xử cho đàng hoàng. Hay quá. Tức là người xưa dạy đạo trước khi dạy nghề nha. Con đang liên tưởng đến một cái chữ, nó là cái chữ thích nghi á cô. Cô đã nổi tiếng từ trước giải phóng, rồi sau giải phóng tiếp tục nổi tiếng, rồi sống ở nước ngoài, sống ở Việt Nam, là một diễn viên điện ảnh, là một diễn viên cải lương, làm một soạn giả, rồi cô còn viết mấy bài tân nhạc nữa. Cô đã làm tất cả mọi thứ rồi, đóng hơn 500 nhân vật. Thì cái chữ thích nghi đó nó phải rất là mạnh thì cô mới có thể gọi là tồn tại. Và không chỉ là tồn tại mà là con thấy một cái sự phát triển ở một cái tuổi mà nhiều người họ đã bắt đầu nhìn về quá khứ rồi, bắt đầu nói chuyện ngày xưa rồi, thì cô vẫn tiếp tục dung nạp những cái mới. Mới đây cô có cái bài về Nghe Mẹ Ru đúng không ạ? Hát chung với bạn Hoàng Dũng và rất là viral. Thì những cái người, những cái đồng nghiệp cùng trang lứa với cô, họ đón nhận cái điều đó như thế nào? Thật ra đó là cái quan điểm sống của mình đó là hơi có khác với mọi người một chút. Tức là mình thích nói chuyện với trời đất, và thích làm những cái việc như trời đất. Như trời đất ở đây có nghĩa là như vạn vật. Thí dụ bạn trồng một cái cây sát tường, bạn thấy không, vài tuần sau lỡ nghiêng ra đây. Cái sự thích nghi đó. Cho nên mình không nên đòi hỏi là cái thế giới này đối với mình như thế nào, mà mình chỉ nên tự hỏi mình đó, ở mỗi một cái mùa xuân, mùa hạ, mùa thu, mùa đông của trời đất á, mình nên làm cái gì
Cho nên là mình không có bận tâm người ta nghĩ gì hay là ai nghĩ sao. Là vì bạn chỉ thấy rằng thế này nè, ông bà mình dùng cái chữ lương tâm, tức là cái tâm lương thiện. Khi bạn lương thiện thì bạn với trời đất như nhau. Cho nên bạn không cần phải hỏi ai. Bởi vì nếu thì giờ mà để nghe ai và để hỏi ai, bạn sẽ không có thì giờ để làm cái điều bạn cần làm cho cái thế giới này cho bạn. Mà làm cái gì cho mình trước nhất á, mà nếu nó đúng á, thì người ta sẽ cùng nhau cộng hưởng. Còn nếu mà làm cái gì cho mình mà người ta không có cộng hưởng với mình, thì tự mình phải thấy rằng cái việc đó nó không đúng, sửa lại. Tự phải sửa. Dạ. Chứ còn ít có nghe lắm. Thí dụ nghe nói rằng trời ơi nói xấu bạn. Không sao, trong đạo Phật nói là mình không làm mà người ta nói oan mình đó, là người ta gánh nghiệp cho mình. Cho nên là mình thương đi. Mà cái đó cũng nghe má Bảy nói. Có người đó ngày đó là bà đó mà người ta vĩ đại đó, mà còn có vài người nói không ra gì. Cái xong nói tới tận tai bà, cái bà nói thôi con ơi thương nó đi, thế nào nó cũng phải trả nghiệp, mà mai mốt nó trả mình cứu nó không được không? Mình nói nó không biết cho nên nó mới làm, thương nó. Đấy, tức là mình học bà từng cái nhân cách làm người, từng cái việc một, mình nghĩ may mắn lắm á, mình mới có được cái người thầy như thế. Và hơn nữa cái người thầy đó với mình cái quan niệm sống là giống nhau. Những gì cô chia sẻ hôm nay rất là minh triết, rất là giác ngộ. Vậy thì có phải là hành trình trưởng thành của cô nó đi từ chuyện là một cái khao khát muốn thay đổi thế giới, nó chuyển thành một cái khao khát là thay đổi bản thân. Thay đổi bản thân. Và khi bản thân mình thay đổi thì thế giới nó sẽ thay đổi, đúng không ạ? Dạ thì nếu mà bạn ngồi bạn tiêu cực giống như bạn nói thất tình vậy nè, thì đâu có ai dám lại nói chuyện bạn vui đâu. Trời ơi, thương anh ghê, đi anh, tụi mình đi ra đây kiếm gì nhậu, lại tiêu cực nữa. Thì chính từ bạn cái chuyện đó cho nên chung quanh bạn mới có cái vụ uống rượu rồi nhậu, rồi có khi sai xưa, rồi cái đi lái xe ngoài đường cái bị xe đụng. Mình nói cái hình ảnh mà cuối cùng á. Còn thí dụ như bây giờ bạn đang ngồi bạn vui thì lập tức sẽ có người nói ê để nói nghe anh vui ghê á, để nói nghe để mới có chuyện gì vui lắm. Tự mình cái thế giới chung quanh mình nó sẽ có màu đỏ. Nhưng người ta quên chuyện đó và người ta không thấy mình như vậy. Cho nên khi xảy ra chuyện rồi thì mình đổ thừa. Tại thằng kia đó cho nên tôi mới đi đó. Nó không rủ tôi đâu đi, đâu có chuyện gì đâu. Nó cũng giống như là rủ nhau đi Campuchia đánh bài. Nếu mà đánh ăn, trời tao nhờ mày dễ sợ, mày không có rủ tao, tao đâu được vậy đâu, mày thấy không? Thấy không? Rồi. Nhưng mà nếu thua, tại mày chứ tao mới gì đó. Bây giờ nợ này kia sao rồi, bây giờ mày bắt tự tao đi này kia. Đấy, cái 40 con quỷ của mình đó là nó chuyên môn nó chơi kiểu đó. Cho nên mình nghĩ rằng nếu mình tồn tại một cách tương đối thì mình hay học cách để mình chơi với 100 người này. 40 bạn tiêu cực mà 60 bạn tích cực. Mà bạn cũng nên nhớ rằng chung quanh mình đều là từ trường, đều là năng lượng nha. Bởi vì không có là mình không thở. Rõ ràng là như thế mà. Thì như vậy đó, nếu cái tín hiệu mình phát lên mà là tiêu cực thì những cái tiêu cực nó sẽ ập tới. Và mình bị nhấn chìm. Nếu như cái mình phát lên cái tín hiệu tích cực thì sự nổ bùng của một cái ánh sáng luôn luôn là nó giúp cho cái mình thăng hoa. Thì Đức Phật nói rồi, địa ngục hay thiên đường là do bạn. Nó có một cái câu thoại trong một cái phim nó tên là Oh Boy, con rất là thích. Hãy cười đi, và bạn sẽ thấy thế giới đang cười cùng bạn. Còn nếu như bạn khóc thì bạn chỉ khóc có một mình thôi. Sure. Việt Nam mình có câu đó, nở nụ cười tan cuộc oán thù. Hồi nãy bạn nói 2 chữ thích nghi rất cực kỳ. Tức là cái đầu của mình đó, mình lúc nào mình cũng giữ một cái sự tỉnh táo để mình biết rằng đang hoàng hôn và đang bình minh. Chứ đang bình minh mà bạn hát cái bài của hoàng hôn thì bạn bậy bạ quá rồi, sao thành công? Và cái sự điều chỉnh của mình đó phải nhờ cái sự mà chuyển động của cái toàn thể vũ trụ này. Không khi nào rời nhau. Bạn thấy mình ngủ đêm sáng thức dậy, chưa kịp thức là mặt trời bừng lên. Ngày hôm sau trưa trật rồi mà trời đất vẫn âm u. Ủa mình sống trong một cái tuần hoàn vũ trụ như vậy mà mình mỗi ngày giống như nhau sao giống được? Cho nên mình phải thấy rằng mình có những cái khác. Và nếu người ta nói mình khác thì phải lắng nghe. Bạn thấy không?
Ví dụ của tụi mình, cái này dễ nhất là bạn học tiếng Anh thì nó có cái chữ là can you hear me? Ông nghe tôi không? Nhưng nó còn một cái từ rất tuyệt vời, listen to me. Lắng nghe tôi đi. Thì như vậy bạn phải biết rằng lúc nào mà mình nói can you hear me, lúc nào thì bạn listen to me. Và như thế đó, nếu bạn nhận ra bạn trong từng giây phút thì đó là sự giác ngộ mà Đức Phật nói, chứ có đâu xa. Đúng. Chứ Đức Phật đâu có biểu mình tối ngày lại ổng để thành Phật. Hear với listen khác. Đó lý do vì sao Đen Vâu ra cái bài hát là có ai nghe không? Mọi người hear rồi nhưng mà mọi người có thật sự listen không? Có nghe, có lắng không? Cái nỗi lòng của người nghệ sĩ hay không? Có thương không? Có cảm động không? Và có thức tỉnh không? Bởi vì bạn có lắng thì bạn mới có sự thức tỉnh. Còn bạn chỉ nghe không, gió thổi, tai mưa bay, cái ông đó không sâu sắc lắm. Cái chữ lắng nghe của ông bà ta cũng rất là hay. Phải thật sự lắng thì mới nghe. Còn cái câu nữa còn hay nữa, biết thì thưa thốt, không biết thì dựa cột. Thưa thốt nha, chứ không phải biết mà nói. Tại vì có cái biết, mình biết, nhưng mà cái thế giới này biết cái gì? Cho nên mình khiêm tốn. Dạ cái này con có biết, dạ con xin nói cái thông tin thôi. Rồi quý vị ai mà dùng được thì dùng. Biết thì thưa thốt, không biết thì dựa cột. Con nghe rất là nhiều những cái buổi nói chuyện của cô về cải lương, thì về lịch sử thì con thấy là đó, cái chữ cải lương đó nó đã mang cái chữ thích nghi ở trong đó rồi. Đúng không cô? Cải lương là mình phải cải cách rồi mình nói như một cái con sông. Nói như một cái dòng sông. Tức là người Pháp họ có cái câu đó, không ai tắm được 2 lần ở một dòng sông, bởi vì đó không phải là dòng nước cũ. Ví dụ ngày nào mình cũng nhảy xuống sông Bến Nghé, ngày nào mình sống thì mình tới không, tôi tắm con chỗ, có một chỗ nhưng không phải nước đó. Bởi vì cái giờ mà bạn rớt xuống đó thì cái nước nó trôi rồi, và nó vẫn đang trôi. Chiều hôm sau bạn tới, nước hoàn toàn xa lạ với cái cơ thể của bạn. Đấy. Cho nên cái mà bạn vừa nói đó rất tuyệt vời. Và ngày xưa con rất là thích cái câu cô vừa nói. Một cái câu nó từ cả mấy ngàn năm rồi đó. Không ai tắm 2 lần trên cùng một dòng sông. Thì ban đầu tất nhiên là dòng sông nó thay đổi. Dòng sông của nước lớn, nước rộng nó khác nhau. Mùa lũ rồi mùa này mùa kia nó khác nhau. Nhưng nó còn có một cái ý nghĩa nữa là chúng ta thay đổi. Dòng sống của đời người. Dòng sống của đời người. Bởi vì năm này bạn nhảy xuống cái chỗ này, sang năm bạn nhảy xuống, sao bạn về bạn bị cảm. Là vì cái sức khỏe không tốt. Phải không? Thì cải lương trải qua gần 100 năm gọi là phát triển là nhờ một cái sự thích nghi với thời cuộc, biết cách tiếp biến những cái loại hình nghệ thuật khác. Nhưng mà hiện nay cải lương nó đang bước vào một cái giai đoạn mà mình tạm gọi là thoái trào. Các bạn trẻ bây giờ nghĩ rằng đánh đồng cải lương với sến, với cũ này kia cái nọ, thì cô có nghĩ rằng hiện nay cải lương nó đang gặp vấn đề trong cái việc thích nghi không? Bây giờ đó thì nếu mà nói với bạn cái vụ này thì nó cũng dài lắm, nhưng mà đại khái là mình cứ nói gom lại đi. Không phải Việt Nam. Cái ngày mà ở bên cái Viện Hàn Lâm Hoàng gia kịch nghệ Anh á, thì thỉnh thoảng nó có những cái seminar, những người giỏi ở toàn cầu mà học trò cũ đó họ về đó, họ tổ chức mấy seminar để họ trao đổi thông tin. Thì bạn nhớ năm 95 mình chưa có mạng toàn cầu. Việt Nam thì riêng Việt Nam thì mới có khoảng 20 mấy năm nay, 21 và 2 năm nay thôi. Thì ngày đó các bạn nói rằng tới đây nó sẽ có một cái mới như vậy đó. Và nếu nó xuất hiện thì tất cả các nền văn hóa của các dân tộc của nhân loại trên thế giới này toàn bộ đảo lộn hết. Bởi vì nó không chừa bất cứ một cái thông tin nào. Hồi xưa ông vua muốn gì thì lo đi nghe. Thời cổ đại Hy Lạp cũng thế, mình cũng thế, mọi thứ cũng thế. Còn bây giờ một việc xảy ra ở Nam Cực thì chưa tới nửa giây là Bắc Cực biết rồi. Nghĩa là bây giờ cái thông tin nó, cái information nó không, nghĩa là nó khổng lồ tới một cái mức là không ai có thể ngăn nó lại được. Mà nó đi cùng với không khí. Phải không? Thì họ nói rằng nó sẽ có những cái thay đổi và những nền văn hóa nó sẽ bị đảo lộn và nó bị nhạt nhòa. Thì rõ ràng là giờ là vậy. Thì cái luận văn của mình là sự thích nghi của nghệ thuật sân khấu dân tộc cổ truyền các quốc gia Đông Nam Á với điều kiện sinh hoạt hiện đại của khán giả thế kỷ thứ 21. Bây giờ bạn làm một cái research đi,
kể cả những nước văn minh nhất nè, Mỹ nè, Canada nè, Úc này kia, châu Âu nè, và trở về mình là châu Á Thái Bình Dương nè, Myanmar nè, Lào nè, Indonesia, Campuchia, Thái Lan, tất cả đều nhòa nhạt và đều đã chuyển đổi, chứ có phải Việt Nam đâu trời. Khi người ta thiếu thông tin thì cái sự nói đó nó sẽ bị thiếu. Dĩ nhiên rồi. Thế nhưng mà có ai chịu nói rằng mình thiếu thông tin? Thành nữa mọi người hỏi mình thì mình nói rằng đừng có lo, don't worry about. Là vì cuộc sống nó sẽ tự chuyển và nó sẽ tự đổi. Con người sẽ đi kiếm cái người ta cần. Bằng cớ là cái về nghe mẹ ru ra cái nào mầm. Ủa sao trách mấy người trẻ nói là không biết nghe cái lương? Cải lương bây giờ bạn phải viết kiểu nào, và bạn phải trình bày kiểu nào, và bạn kết hợp nó như thế nào, thì cái không khí nó mới đi được cùng với lại cái không khí của toàn cầu. Còn nếu mà người ta không đáp ứng bằng vậy thì nghĩa là mình làm chưa tới. Khi cái đầu mình chưa thích nghi thì mình nói trách cái gì thì cái đó nó cũng chưa được đúng. Thấy không? Mọi thứ có chuyện gì phải lo sợ. Còn người trẻ hả? Xin lỗi. Cái người 20 tuổi bây giờ đó, họ có một cái trí tuệ, một cái thông tin, một cái sự thông minh bằng một người 40, 60 tuổi cách đây 40 năm. Bạn có hình dung cái đó không? Bạn có thấy sự chuyển đổi tận gốc không? Thế bây giờ ngày xưa bạn dạy con đúng không? Cúi xuống, rồi mày quất, giờ đâu được. Không được. Rồi hồi đó nói rằng sao mày ngu gì? Mày phải biết rằng này kia, cha mẹ mà nói cái gì cũng đúng. Ủa cái gì kỳ cục vậy? Bây giờ đó cha mẹ làm việc mệt để nuôi nó. Về nhà ông có giỏi lắm đó là ông ngồi ông search trên mạng chừng 1 tiếng đồng hồ là ông bắt đầu chóng mặt rồi. Còn con của ông á là nó lướt iPhone, iPad, ai ấy gì kia là nó vô mạng suốt 24 tiếng nó cũng không có chuyện gì nữa. Cho nên bạn phải coi chừng mà mất thần tượng. Bởi vì nó chỉ cần thử bạn cái thôi. Ba ơi, cái này kia, bạn giải thích lên tơ mơ. Không phải đâu ba, con nghe nó như vậy nè. Thấy chưa? Ủa có người lớn nào ngừng lại để mà nghe cái chuyện này không? Cho nên là mình nói chuyện với mấy người bạn thân thì mới dám nói. Mấy bạn thân cũng cái kiểu dạy con này kia vậy đó. Mà đứa con nó 21, 22 tuổi rồi. Mà dạy nó y như là con nít mà hồi trước mà 14, 15 tuổi mà cách đây 5, 60 năm. Tôi mới nói nè để nó nghe. Tỉnh thức đi. Thấy chưa? Có nhiều việc dạy nó, nhưng có nhiều việc hỏi ý kiến nó để nó cho ý kiến. Làm vậy thì mới văn minh mà mới dân chủ, mà mình mới sống trong cái thời đại mạng này mình mới không lạc hậu chứ. Hay quá cô. Có nghĩa là cô khác với nhiều người, họ sẽ trách cái thế hệ nghệ sĩ ngày nay là không có chỉnh chu, trách là không còn soạn giả giỏi, rồi trách khán giả thờ ơ. Có nghĩa là họ trách rất là nhiều. Thì cô có một cái sự thích nghi tốt đến mức mà cô cho đây là chuyện nó nên diễn ra, nó đã diễn ra, nó phải diễn ra. Mình không có bám chấp vào cái hào quang của quá khứ nữa. Mình không thể lôi thời Bạch Tuyết hùng cường của những năm hồi đó ra để nói. Dạ đúng rồi. Mà mình không thấy rằng cái around you đó nó mới quan trọng. Khi bạn tới một cái đám đông đó, bạn dám làm cái gì khác không? Bạn nói đi. Bạn phải rời nó ra chứ nếu bạn muốn làm khác. Còn nếu bạn chung đó thì bạn phải có tính bầy đàn. Còn nếu không sao bạn tồn tại. Và như bạn nói đó, cái từ rất là thông minh đó, thích nghi. Mà nếu mình không có như vậy thì mình sẽ tự địa ngục thôi. Mình làm sao mình sửa được? Giống như mình nói thí dụ như bạn đi Mỹ, bạn mà không học văn hóa Mỹ ha, là bạn cũng địa ngục. Bạn qua bển mà bạn đánh con bạn thử coi, ra tòa, ở tù, người ta lấy con đem đi đưa chỗ khác nuôi, đâu cho mình nuôi. Thấy không? Rồi ấy, mình ở đây thì nhà mình vô, mình mở mình đóng cửa gì không có chuyện gì, miễn mình có người trong nhà. Còn ở mấy cái xứ đó, bạn vô nhà bạn phải đóng cửa. Cái cô Mỹ đó bên ngoài bên đó đối diện với bạn mà nhìn thấy cái nhà bạn mở cửa, gọi liền 911 cảnh sát. Tao không biết trong đó nó có ăn cướp có bị gì không, mày lại mày coi coi. Hai cái những nền văn hóa khác nhau hoàn toàn trên thế giới này. Vì vậy nếu bạn có một cái sự hiểu biết, nếu bạn chịu khó, bạn trang bị cho bạn, thì bạn tới đâu bạn cũng thiên đường. Đó là bạn. Hồi nãy giờ cô nói chuyện á, có phong thái của một cái bậc thức giả. Có nghĩa là một cuộc nói ban đầu là con mời cô tới đây nói chuyện về sân khấu, xong rồi cô cháu mình nói chuyện một hồi thì nó thành nói chuyện về tỉnh thức, rồi về giác ngộ, về cuộc sống, cuộc đời. Mà nó là cái vòng tròn đó. Dạ, nhưng nó vẫn có sân khấu trong đó. Bởi vì nếu không có sân khấu thì sẽ không có cuộc đời. Và nếu không có cuộc đời sẽ không có sân khấu. Sân khấu là phản ánh cuộc đời.
Có khi tụi mình đi qua một phim hay là một tuồng hồi nãy bạn vừa nói đó, là mình về mình đổi tư duy. Mà hai cái đó sẽ không thể rời. Là vì con người có cái sắc tướng, con người có hai sắc không. Con người phải nắm được một cái vấn đề, và con người phải mơ mộng thì hai cái mới đua nhau được. Còn nếu không thì sống làm chi? Sống không được. Có biết là trong vòng 100 năm nay cải lương đổi kiểu nào không? Thường thường không biết là người ta không thương, mà người ta nói không đúng. Trời ơi, nó cải lương có khi nào ngừng đâu. Hồi đẻ ra đó là chưa có bài giọng cổ, thì có cái bài Dạ Cổ Hoài Lan. Và từ cái bài Dạ Cổ Hoài Lan đó, nó phải thành ra một cái bài giọng cổ nữ hoàng của cải lương là 20 câu. Theo cái dòng sống nó thay đổi, như trong cái nhịp sống là nó còn 6 câu. Rồi mấy chục năm sau nó theo cái dòng sống thay đổi, nó còn 4 câu với nó có một bản tân nhạc, với hoặc là nó có mấy bài lý. Cho tới bây giờ đó, đi ca một bài giọng cổ đó, có khi có 1 câu rưỡi với lời nhạc với lại bài lý. Chứ còn bạn đứng mà ca 3 câu là người ta cũng chán bạn rồi. Người ta mướn mình đi thì mình cũng phải, mình muốn mình ăn khách thì nghĩa là mình phải làm sao để cho người ta thấy rằng cái thời gian với lại cái bài này trời ơi hợp quá trời hợp. Mà bây giờ bạn thấy không, hồi xưa đó muốn cho người ta hiểu đọc một bài diễn văn, bây giờ bạn đọc bài diễn văn là người ta ngủ. Cho nên trong cái bài diễn văn này bạn phải thu nó lại, nó còn có 3 câu thôi 3 câu mà phải vừa nói vừa giỡn này nha. Chứ còn nói nghiêm túc người ta cũng không thèm nghe. Bởi vì bây giờ này nghiêm túc là người ta gõ Google có liền, có từ A đến Z. Cần ai nói một cách nghiêm túc với mình, cần ai dạy mình không? Con người hiện nay không cần ai dạy ai, mà con người thích mình tự học, yourself, myself. Mà nếu như bạn hát cải lương mà bạn không hình dung được cái này, ủa thì bạn hát cải lương xưa thôi, thì người ta cũng đâu có nói gì bạn, nhưng mà người ta trả tiền bạn ít. Cái gì mà bạn bán được nhiều tiền thì cái đó có giá trị, đúng không? Vậy thôi. Rồi cũng muốn hỏi cô là một cái cô là diễn viên từ rất là sớm, có là cả cuộc đời cô đã sống 16 tuổi như một nghệ sĩ, làm đầu chánh. làm đầu chánh, rồi sau đó là nghệ sĩ ưu tú, rồi nghệ sĩ nhân dân. Rồi cả một cuộc đời cô là một người luôn luôn học. Cô rất là thích học. Cái chuyện này là mọi người Google là biết, không cần phải nói lại, đúng không? Và học đến mức độ mà lên thành tiến sĩ luôn. Và đến bây giờ vẫn học. Con thấy là con đọc báo con vẫn biết là mỗi ngày cô vẫn dành ra 2 tiếng đồng hồ để học những điều mới. Rồi cô là một người học từ chuyện là từ một cái tham vọng là từ thay đổi thế giới chuyển sang thành thay đổi chính mình. Thì vậy thì nếu như mà mình tạm mình để qua một bên cái vị trí của một cái người nghệ sĩ, mình tạm để qua một bên vị trí của một người tiến sĩ, để còn lại cái lõi thôi đó, cái lõi của một cái người phụ nữ, của một cô gái tên là Nguyễn Thị Bạch Tuyết á. Thì ở trong cái lõi đó là cái gì? Là một con người bình thường như mọi người Việt Nam trên thế giới này, đã đến và sẽ đi qua, nhưng có hơi khác một chút. Thí dụ mình đến thì là bụi sa cạ trong cơ thể mình á, tất cả các loại virus này kia, bụi bùn, bụi kim cương, bụi này bụi nọ. Thì khi làm thế nào mà trong cái hiện tại này mình dùng cái thân mà tướng của ba cha mẹ đẻ ra đó, để khi mình đi qua cái thế giới này mình để lại nhiều bụi quý thế thôi. That's it. Ủa chứ bạn là ai? Với một cái tuần hoàn vũ trụ tụi mình hả? Cũng chưa kịp nữa. Nháy con mắt chưa kịp. Thành thử làm gì? Mà câu của Việt Nam hay lắm bạn nhớ không? Có mợ thì chợ cũng đông, mà không mợ thì chợ cũng không bữa nào. Đừng có nghĩ rằng vì nhờ có mình cho nên chuyện này nó vậy. Không, nghĩ vậy buồn lắm. Là vì nó không quy luật. Không có bạn thì lập tức sẽ có một cái khác lắp vô. Ở đây quan trọng là có bạn, cái đó nó là cái gì. Thì cái chuyện đó bạn làm được. Cô nói tới bụi, cô làm con nhớ đến mấy câu thơ của Nguyễn Du trong truyện Kiều á. Cát vàng gồm nọ bụi hồng dặm kia, bẻ bàng mấy sớm đường khuya, nửa tình nửa cảnh như chia tấm lòng. Kiểu như vậy. Thì chắc là cô đã phải trải qua rất là nhiều những cái đêm bẻ bàng như vậy, đúng không? Cô có bây giờ tỉnh rượu tàn canh rồi giật mình, thương mình xót xa không? Thương mình xót xa chứ. Thương mình xót xa. Kiều đó chính là Nguyễn Du đang thương mình xót xa. Tức là thân giỏi như thế mà làm cho cái triều cũ nó coi cũng không ra gì. Tại vì vua bất minh. Rồi tới chừng làm cho cái triều mới, làm rất nhiều công trạng mà nó coi cũng không ra gì. Và cuối cùng mới chết một cách buồn bã trên một cái rẻo cao. Tại vì khi diễn Kiều đó
là mình đi ra tới tận Tiên Điền nói chuyện với Nguyễn Du. Khi diễn Kiều Nguyệt Nga đó, mình xuống tận dưới Bến Tre để nói chuyện với cụ Đồ Chiểu. Và khi diễn Dương Văn Nga đó, mình ra Ninh Bình để nói chuyện với bà Dương Văn Nga. Là bởi vì mình với lại các thế hệ trước mình, nó chẳng qua là năng lượng, là từ trường thôi. Cho nên bạn có khởi ý, nghĩa là bạn sẽ gặp được. Và điều bạn nói đó, người xưa sẽ nghe. Mà bạn biết rằng văn tức là người. Ông Nguyễn Du Quý Kiều để bày tỏ ổng thân phận đó, mà gặp thằng khốn nạn mà giám sinh, rồi gặp thằng ông của nội kia, rồi gặp Từ Hải thì hữu dũng vô mưu, rồi đó như là gặp những người không ra gì mà vẫn phải sống, vẫn phải thưa gửi, vẫn phải dập đầu. Cái đó là một cái nỗi đau lớn nhất của những cái thiên tài mà trên cả thế giới đều vậy. Rồi còn Lục Nhân Tiên mù mắt, là ông Nguyễn Đình Chiểu mù mắt là vì triều đình đối xử với lại gia đình, và ông lang thang, ông bụi bặm như thế mà đi từ ở ngoài kia vô tới trong này, và ông khóc mù mắt. Cho nên mình hiểu cái tác phẩm văn tức là người. Ông Sơn Nam nói đó là, bạn có nghe không? Trời ơi, làm cái nghề này chi trời ơi, viết ra một cái là mình phơi cái bụng mình cho ai nấy người ta thấy hết. Cho nên khi mình diễn những cái vai đó thì nó cũng là mình. Thí dụ Kiều, thí dụ như Đời Cô Lựu. Sao bạn không nghĩ rằng tôi không có diễn Đời Cô Lựu mà tôi đang diễn cho một cái nước Việt Nam bị Tây đô hộ? Cái thằng hội đồng nó nói đó, ê mày nên nhớ pháp luật là tao là pháp luật ở đây nè, mày đi tới trời cũng không sao nữa. Tức là một con người rất đàng hoàng, có một người vợ đẹp, ăn ở bình thường với dân làng, dạy học này kia mà cũng không giữ được thân. Thì cái kiếp người mà đất nước bị nô lệ thì nó như thế nào? Rồi bà Dương Văn Nga thì bạn biết mới ghê, là vì ra nói chuyện với các vị bô lão đó, tức là cả ngàn năm. Đền Đinh với Đình Lê cách nhau vậy nè. Bà ngồi bên Đền Đinh 6 tháng, đem bà ra trước giữa sân chầu, quýnh bà một trận theo cái lễ, rồi đưa sang Lê Hoàng. Tức là cứ nửa năm bên Đinh, nửa năm Lê Hoàng, năm lên. Cho tới khi ông Lê Duẩn của mình đó ra nói tha bà thì mới để hẳn bên Lê Hoàng. Cái bức tượng mình nghĩ á, và khi bạn có một cái nghiệp bạn còn bị hành hạ như thế, huống chi con người của mình đi mình nhúc nhích, thiếu gì người không dự bụng mình. Và thế thì từ cái việc này con muốn hỏi cô một câu hỏi cuối cùng. Đó là trong hơn 500 lần hóa thân thành những nhân vật khác, và thật ra cũng chính là họ là một phần hồn của cô mà thôi. Thì nếu như ngày mai cô được diễn một cái vở cuối cùng trong cuộc đời của mình, thì cô sẽ chọn cái vai nào? Dương Văn Nga. Cô sẽ chọn vai Dương Văn Nga. Là vì cái bản chất của mình là muốn thay đổi, muốn thay đổi thế giới giống như bạn nói. Thì trong khả năng chừng mực của mình như thế nào đó thì mình sẽ làm cái điều đó. Là bởi vì bạn được sinh ra ở một cái tổ quốc, một cái nơi đó, thì bạn nên nhớ rằng bạn chính là cát, là bụi, là hồn, là khí, là sông, là núi, là nước của cái vùng đó. Chứ nếu không thì sao người ta dùng chữ về quê? Bạn thấy không? Người ta đi đâu cũng không biết. Nhưng mà cáo chết 3 năm quay đầu về núi. Những câu mà của ông bà xưa, những cái expression, những cái idiom đó, đều có một cái giá trị thực sự của những cái kinh nghiệm hàng ngàn năm. Thì mình chỉ cần mình học đâu xa, thì mình chỉ biết rằng tổ quốc mình là Việt Nam kiếp này, và mình là một người công dân, một người con, một người dân của một cái tổ quốc đó, thì mình phải hết lòng để mình mượn bụi và mình trả bụi, mà mình không thẹn với lương tâm của mình thôi. Còn mấy chuyện khác thì mình nói đâu phải tới mình. Không biết là yêu cầu này hơi quá đáng, nhưng mà cô có thể tặng con một đoạn ở trong cái vở đó. Tức là trong cái Dương Văn Nga thì nó có nhiều đoạn, nhưng mà cái tác giả Hoa Phượng đó là đã có thể nói rằng bạn này là thiên tài. Cho nên đó là bạn quan sát và bạn đã học rất là kỹ. Có những cái câu mà hát ở trong Dương Văn Nga đó, lúc mà ra miền Bắc á, xin đi mấy cái nơi đó như đền Hùng rồi này nọ đó, mấy cái di tích lịch sử đó, thì mình phát hiện trời, ông này lúc mà ông sao ông học sao mà ông biết được hay? Ta đứng đây đã thấy ngã ba sông. Thì khi bạn lên đền Hùng á, bạn tới đầu đền Thượng á, bạn nhìn xuống bạn thấy cái ngã ba sông. Trời, bạn lạnh mình không? Mình là mình luôn luôn mình được những cái hạnh phúc đó đó.
Ta đứng đây đã thấy ngã ba sông chảy trong ốc, trong tim, trong trang sử tiếng rồng. Thuyền xa tắt phân dân bề tiếng thoái. Đất nước hỏi ai xưng là gạch nối, để gắn liền hạnh diện giữa xưa sau. Để cho ta trang trọng khoác lông bào, ngôi cửu ngũ từ nay đã có chủ. Mới vừa rồi đấy ta đã chào hỏi Nguyễn Lưu Trần Đế là những cựu chiến binh. Trong khi ta cùng bả quan lơ là với họ, riêng Khanh nhìn vào dân già, tôn trọng những người chiến sĩ vô danh ngang với các bậc đại công thần. Bia đá nhỏ nên người ta chỉ hạn định tinh danh trong từng chiến tích oai hùng. Mà bạn biết mình ca cái câu đó ở giữa Hà Nội, đúng vào cái cuộc chiến tranh 7 tỉnh biên giới của mình. Và hôm đó có 100 chiến sĩ từ biên giới mà được gắn huy chương á, về đó xem. Mình vừa xuống cái câu vọng cổ xem các người dân dã ngang với bậc công thần. Trời ơi, tất cả đều đứng lên, và 100 chiến sĩ đứng lên hả? Vỗ tay gần 2 phút. Bạn có hình dung, bây giờ tôi kể cho bạn mà vẫn còn rợn óc. Như vậy có nghĩa là gì? Khi cái văn học nghệ thuật bạn nhìn thấu suốt được cái niềm đau nỗi khổ của dân tộc và cái hạnh phúc của dân tộc đó, thì bạn là người thành công. Ít nhất là cuộc sống của bạn nó có lý do tồn tại. Nhé. Trong cái khoảnh khắc đó. Trong khoảnh khắc đó. Trong cái khoảnh khắc mà cô hát cái câu vừa rồi mà cho những người chiến sĩ của chúng ta đó, thì chảy qua trong người cô không chỉ là cái tình yêu nước, mà còn là sự biết ơn. Dạ. Và chảy qua người cô không chỉ là hồn thiên của Thái hậu Dương Vân Nga, mà nó còn là cái hồn thiên của sông núi nữa. Dạ, mà của mình, của mình góp vô. Bạn thấy không? Rồi chỗ đó nè, rồi cái chỗ mà nói bọn giặc tống cuồng ngỗng nâng sông lên bờ cõi, nước nhân đen trên ngọn lửa hung tàn, dù còn đổ xuống hầm tái dạ. Ta đây dẫu phân quần thoát cám bề quá bụa, nhưng ấm non sông căm nổi quốc thù. Nhìn lê thứ xối ờn nhục nước, nên quyết cài trăm xóc áo đứng lên, thề sống chết vì quân nghịch tặc. Các người có nghe lời ta chăng? Nói cho bọn giặc tống biết rằng, mà hôm đó có sứ quán Trung Quốc 100 mấy chục sứ quán luôn. Nói cho bọn giặc tống biết rằng kẻ vai xương máu phải trả nợ máu xương. Ai muốn hỏi giáo gươm sẽ được trả lời bằng gươm giáo. Bọn Trung Quốc sứ quán đứng lên đi ra. Mà hồi đó cái ghế của nhà hát Hà Nội là chưa có nệm, cho nên lốp đi ra. Thì mà cái này mới hay, bạn biết không? Tất cả những người còn ngồi đó và sứ quán đó và các trăm binh sĩ đứng lên vỗ tay rần. Tụi kia cúi đầu đi ra. Trời ơi, còn giờ phút nào mà hạnh phúc của người nghệ sĩ bằng cái đó. Dạ. Và giây phút đó cô cũng đồng thời là một chiến sĩ. Dạ. Thì cái ông thiếu tướng biên phòng đó, ông gắn huy chương, ông nói. Ông nói. Mà bạn có hình dung không? Lúc đó tôi còn chưa biết cái chế độ cộng sản là gì. Lúc đó tôi còn chưa biết rằng cái xã hội chủ nghĩa là gì. Nhưng ngay cái giờ phút đó, tôi tuyên thệ với mình tôi sẽ trung thành với Tổ quốc cho đến chết. Thì đó là cái sân khấu dân tộc đấy. Bây giờ thì đến phiên con phải bộc lộ cái lòng biết ơn. Rất là, thứ nhất là biết ơn cô hôm nay đến đây chia sẻ cho con những cái nó không hẳn là kiến thức đâu, bình thường. Dạ, nó là gọi là những cái bài học sâu sắc về cuộc sống. Biết ơn cô là bởi vì đến bây giờ U80 rồi mà cô vẫn giữ một cái nguồn năng lượng, một cái sức khỏe thật là tuyệt vời, và một cái trí nhớ không thể nào tin được rằng cô vẫn nhớ vanh vách tất cả những chuyện từ đời xưa. Và biết ơn cô bởi vì cả một cuộc đời cô đã phụng sự sân khấu, và không chỉ là cô hát mà là cái cách cô sống, cái cách cô nói cũng khiến cho những người xung quanh cảm thấy sân khấu nó thật là đẹp. Thật sự là rất là biết ơn cô. Thì trước khi chào tạm biệt cô thì mong cô nói chuyện, tại vì cái podcast này được làm ra với một cái mong muốn, đó là những cái bạn trẻ ngày hôm nay hiểu hơn về sân khấu và đừng mặc định sân khấu với những cái quan niệm sai lầm á. Thì nếu như được nói một lời với lại những cái bạn trẻ như thế thì cô sẽ nói như thế nào? Trước nhất là chúng mình biết ơn nhau. Còn như mình nói với bạn đó là
những người bạn trẻ hôm nay họ có một cái kiến thức rất kinh khủng. Thấy họ trẻ mặt mày gì nhưng mà họ có một cái đầu khổng lồ. Chỉ là vấn đề là có ai muốn nghe họ hay không. Mà những người trẻ họ cũng rất hay. Tức là ai muốn nghe tôi nói chứ tôi không ép ai. Cho nên mình sẽ không có một cái lời khuyên nào với các bạn, mà mình sẽ nói với các bạn hãy sống cái cuộc đời mà các bạn muốn chọn để sống. That's it. Và đó là hạnh phúc. Dạ, hay quá cô. Không hề có một đại ngôn nào, không hề khuyên là hãy nghe cải lương đi. Dạ. Chỉ đơn giản là sống cuộc đời. Mà rồi vì muốn. cái này nó sẽ để lại, cho nên mình cũng sẽ thưa với bạn là mình sẽ gửi lại một cái câu cuối mà kết thúc, gần như kết thúc cái buổi dân dân Nga, để tặng bạn và tặng cho mọi người. Tôi Dương Dân Nga xin tế cao cùng Hoàng Thiên Hậu Thổ, cùng anh linh các đấng tiên dương. Có phải chăng hồn thiên sông núi đang quyện khói trầm hương, xin chứng cho hơi thở của Dương Dân Nga đang hòa cùng hơi thở chung của trăm họ. Đôi tay tôi thay cho triệu cánh tay người đã làm nên lịch sử, nâng lông bào tiên đế như nâng gánh nặng sơn hà. Đây là quyền tự chủ, là niềm khát khao lạc nghiệp Âu ca, là nghiệp cả của tiên dương mà nghìn xưa vừa rửa thẹn. Để trời Nam rực rỡ anh Minh Châu, để chứng minh hào kiệt giống tiên rồng, đời đời bất khuất. Dạ, rất là cảm ơn cô. Cảm ơn cô đã dành thời gian tới đây với tụi con ngày hôm nay. Chúng mình cảm ơn nhau. Dạ. Và cảm ơn cái thế giới này. Cảm ơn cái thế giới mà chúng ta đang hiện diện. Và chúng tôi sẽ làm những điều tốt nhất cho mỗi tụi tôi. Dạ. Và mong rằng những điều tốt nhất đó sẽ lan tỏa, tưới tắm cho cuộc đời này, và làm cho cuộc đời này thêm đẹp. Và cái tập podcast này ra có thể bạn không yêu cải lương hơn, nhưng mà bạn sẽ yêu nước hơn và tự hào mình là một người Việt Nam hơn. Dạ, rất là cảm ơn cô, và một lần nữa rất là cảm ơn mọi người đã theo dõi tập podcast ngày hôm nay cùng với nghệ sĩ nhân dân tiến sĩ Bạch Tuyết, và hẹn gặp lại mọi người trong những tập podcast Trăm Năm Sân Khấu lần sau. Dạ, cảm ơn.